Rồi tiếp theo chúng ta sẽ tới một cái gia công cuối cùng của cái này là chúng ta sẽ gia công 8 lỗ khoan. Đối với chi tiết này chúng ta sẽ gia công lỗ khoan ha. Lỗ khoan này ta sẽ khoan lỗ khoan bình thường thôi, không khoan bậc. Thì các bạn sẽ chọn cho mình là cái dạng của chúng ta là Holly Marking nha. Đó, Holly Marking, và các bạn sẽ chọn cho mình là cái dạng của chúng ta là cái dạng Holly Marking. Trong cái thai của chúng ta Holly Marking, và cái này các bạn chọn cho mình là cái mũi dao là STS Drill ha. Nó sẽ có rất nhiều dạng mũi khoan, nhưng mà lấy như dạng khoan ta là khoan bình thường thì ta sẽ lấy cái mũi là STS Drill. Và cái này đặt cho mình là STS Drill D10, nghĩa là cái mũi khoan là phi 10 nhé. Rồi sau đó các bạn sẽ chỉnh cho mình cái dimension D10. Còn mấy cái order gì đó, cái đầu dao á, khúc dao thì bạn không cần chỉnh lắm. Rồi muốn đẹp thì chỉnh, không đẹp thì thôi. Này các bạn cho nên ra cái này chúng ta sẽ là cái này, mũi khoan này chúng ta sẽ là 80 đi 35. Rồi cái này ở vị trí số 3, cái này hai gia viên ta ra vị trí số 1 số 2 rồi. Chúng ta tới cái vị trí số 3. Rồi sau đó bạn sẽ chọn cho mình là cái chương trình gia công. Cái này là trong này nó có rất nhiều cái phương pháp gia công. Mình sẽ chọn cái phương pháp gia công phổ biến nhất của chúng ta là cái Ring Link đi ha. Này là phổ biến nhất, và này là đây quạt từ từ. Đó, chọn Ring Link đi. Đó, có con rang không rang rồi gì đó ha. Chúng ta sẽ chọn cho mình là cái mũi Ring Link đi. Thông dụng của chúng ta chuyển về mũi khoan 10 Workby Foil. Cái này các bạn chọn cho mình địa phương mental luôn, phương pháp khoan. Cái này Ring là cái bạn đã đặt tên cho mình là cái D10 đi. Rồi đầu tiên Workby là các bạn sẽ chọn cho mình các bạn chọn cho mình là cái chọn vô cái chỗ mà Spectral video đây. Đó, Spectral Virtual, chọn Select Object. Rồi đầu tiên trong cái mục mà Common Parameter, trong cái mục Workby này các bạn sẽ chọn cho mình là View 3D. Ta sử dụng chế độ 3D để ta sẽ dễ nhìn ha. Sau đó các bạn sẽ chọn cho mình vào cái lỗ khoan, bạn xây cho mình, bạn chọn cho mình một khoan. Đó, đợi nó sẽ chỉ có sự thay đổi ra. Đó, ngay cái này nó sẽ có cái lỗ vị số 1 là đường kính là 10, độ sâu của chúng ta là 15 đó. Diameter đường kính, các bạn chọn cái trên một lít của chúng ta này đã ha. Đó. Rồi sau đó các bạn chọn cho model map, sau đó các bạn chọn vô lỗ khoan để cho ta sẽ nghe nó sẽ nhìn cho ta dễ nhìn. Đó. Rồi sau đó tiếp tục các bạn sẽ ra cho mình 7 cái lỗ khoan còn lại, nó sẽ ra chúng ta là 18, chúng ta tập cộng là 8 cái lỗ đó. Bạn đợi vô trên một lít của chúng ta, nó sẽ ra được chúng ta. Đó, tương tự bạn có chọn theo cái dòng của chúng ta. Sau đó chúng ta sẽ có chế độ chọn nó sẽ tối ưu được chạy cho chúng ta tối ưu nhất có thể nha. Đó, chọn vô. Rồi tiếp tục theo phím này. Rồi tiếp tục. Đó, ta sẽ tổng cộng chúng ta trong một lít của chúng ta này, nó sẽ có chúng ta là 8 cái lỗ khoan, số tự từ 1 đến 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 là các bạn kiểm tra thành số của mình. Rồi ok, độ sâu chúng ta là 16 của 100. Chúng ta sử dụng chốt 10x30, chốt gỗ 10x30, người ta sẽ ăn con sâu 16 hay là 15. Rồi cái này các bạn sẽ chọn cho mình là short path, có nghĩa là nó sẽ tối ưu hóa cái đường chạy dao gần nhất có thể ha. Rồi vô short path này là tối ưu hóa đường chạy dao. Rồi sau đó các bạn sẽ bấm nút OK. Rồi sau đó tới cái mục mà mental là phương pháp chạy. Còn cái này là real, các bạn giữ nguyên không thay đổi gì hết theo mặc định của máy. Một kho khuất Batin Master. Thì trong cái này các bạn sẽ chỉnh cho mình cái phần mà thoát dao, có nghĩa là ăn xuống bao nhiêu, nó hở bề mặt bao nhiêu á.
Thì cái này ta có phần là story này. Đầu tiên là top offset, có nghĩa là cái khoảng cách chúng ta là chờ cái mũi khoan trên bề mặt phôi. Nó đang là trên máy chúng ta là 3, các bạn chọn cho mình 3 luôn đi. Rồi ha. Như là cái mũi khoan ta chờ dao ha. Rồi. Cái này các bạn chờ cho mình là 3, mấy nút gạch 3, ta cho 10 đi cho dư chút xíu. Disconnect có nghĩa là cái khoảng cách này là cái khoảng cách của chúng ta là nó sẽ là khoảng cách thoát dao á, với mất tinh offset á. Còn cái này ta sẽ cho nó anh xuống âm xuống thêm 1 ly nữa, tại vì con dao này chúng ta đã cho cái mũi nhọn nó 1 ly rồi, nên ta sẽ cho nó anh xuống 1 ly để nó đủ thèm bây giờ nó dư chút xíu chứ nó không phải bị thiếu ha. Rồi cái này các bạn sẽ chọn cho mình cái cũng regulator này dưới đây, regulator tối ưu khóa đường chạy dao nha. Rồi mấy cái này các bạn mặc định theo máy đi. Cái này là ở qua trombone điểm ra vô dao, các bạn tương tự các bạn cũng nhập cho mình cái thông số như nãy 100, 500 và 100. Trùng 3 con dao này ta trùng một vị trí luôn, đâu không các bạn, vị trí chỉ ra. Rồi cũng 100, 500 và 300. Rồi ok. Đó. Rồi tốc độ này thì các bạn sẽ để cho mình khoảng này ta sẽ để chúng ta chuyển về tốc độ khoảng 1000 đi ha. Rồi cái này khoảng 250. Rồi các bạn ok. Nó sẽ cập nhật cái đường tối ưu hóa cái đường chạy dao cho các bạn. Nếu mà vị trí này nó không ok, các bạn phải chỉnh cái vị trí điểm mol dao nó vô cái đường chúng ta là được. Rồi nó chạy vô cái lỗ dao này, trước chúng ta nó sẽ đi cái vòng tròn đó, khép kín là một chỗ, nhưng mà nếu vị trí này nó không có theo chiều dài của chúng ta là nó không ok, thì các bạn có thể chỉnh cho chúng ta theo cái điểm vô dao của chúng ta là theo cái đường chiều rộng nha, ngay chỗ cái góc phía bên kia y dấp trừ đó. Rồi này chúng ta sẽ mô phỏng trên máy thôi chứ không nhất thiết là đấy, cái vị trí cái vô dao ta có thể điều chỉnh vô tư. Đây là khóa học lập trình CNC NX bên gỗ chúng ta. Thời gian học của các bạn là không giới hạn, bao các bạn thành thạo trong khóa. Khi học sẽ được mình cung cấp tài liệu miễn phí ha. Thì chúng ta sẽ gặp được phần 2D, 3D, 30, 40, 50 nhiều trục ha. Nó sẽ đánh những cái viên dạng câm lượng phức tạp, giống như đánh mạch ghế này nè, chế độ ta sẽ chế độ câm lượng phức tạp sulfate, rồi chân tròn chịu thẳng, rồi những cái viên dạng chân, và đặc biệt cái tựa ghế đây là một cái sản phẩm hoàn chỉnh của chúng ta. Thì cái này ta sẽ đánh cái tựa lưng này, rồi chân trước chân sau ha. Thì đây là cái số của mình. Thì các bạn sẽ có 2 cách để tham gia khóa học. Một là các bạn học trực tiếp với mình là giáo viên đây, thì thời gian học không các bạn bao các bạn thành thạo trong khóa ha. Trường hợp thứ hai, nếu mà các bạn không có được thời gian và điều kiện thì các bạn sẽ học qua cái tài liệu của mình. Thì chọn bộ tài liệu này sẽ bao gồm tất cả các bạn cái file gốc của chúng ta, và các bạn có thể xem và điều chỉnh ha. Rồi các bạn sẽ có được cung cấp sẵn các file bản vẽ gốc luôn. Rồi sau đó các bạn sẽ có thêm cái video, thì tương ứng với 10 bài học của chúng ta thì sẽ có 10 video, nhưng mà tổng cộng là 10 video, nhưng mà mỗi bài có 2 video, nên là tổng cộng của chúng ta sẽ là 15 video dài khoảng 370 phút nha các bạn. Rồi thì các bạn có nhu cầu tham gia khóa học thì cứ liên hệ với mình. Cảm ơn các bạn đã tham gia khóa học. Xin hẹn gặp lại bạn ở trong khóa học số